Trong thế giới tự nhiên, bọ ngựa là một trong những sinh vật ngụy trang giỏi nhất. Màu sắc cơ thể hòa trộn với môi trường xung quanh, biến chúng trở thành bậc thầy về ngụy trang. Nghệ thuật che giấu, ngụy trang này giúp chúng sống sót lâu hơn và tốt hơn trong tự nhiên. Bọ ngựa thường lựa chọn đứng tại những nơi giống với màu cơ thể để săn mồi và lẩn trốn. Khả năng tàng hình là vũ khí lợi hại, giúp chúng luôn chiếm thế chủ động với con mồi và cả những kẻ săn mồi.